Dạ vâng, Trần Đăng xin kính chào quý khán giả đài truyền hình SBTN. Ngày hôm nay Trần Đăng xin được đến quý giả trong chương trình bầu cử 2024 với một vị khách rất là đặc biệt, đó là dân biểu liên bang địa hạt 45 ở trong khu vực của miền Nam California, đó là bà Michelle Steele. Và hiện tại Trần Đăng đang có bà dân biểu liên bang Michelle Steele đang có trong studio. Welcome to the studio. Thank you for inviting me today. Yeah, thank you. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày năm mới và bà Michelle Steele muốn nhân cơ hội này để chúc mừng năm mới đến cho cộng đồng của người Việt. Today is a New Year Day, Vietnamese New Year Day, so please. Chúc mừng năm mới. Thank you, thank you, thank you. Chúc mừng năm mới and Happy New Year for 2024. I know. Yes. Beginning of this year, 2024, I understand that for the past year you work hard a lot. So can you tell us? Can you reflect on what you did in the past year in 2023 and let us know what you have accomplished? Vietnamese American community is very patriotic, and actually Vietnamese American community is the one telling me what to do, so we work together. I see. So last year was the first time in history Congressman Lưu and I became co-chair for Vietnamese caucus, and we worked together. I see. We made a history. Yes. Kính thưa quý giả, Tường Thắng xin được dịch một cách ngắn gọn là trong 2023 thì Tường Thắng hỏi là dân biểu liên bang Michelle Steele đã đạt được những cái gì để giúp cho cộng đồng của chúng ta. Thì bà cho biết là năm ngoái một điều rất là quan trọng là bà cùng với là dân biểu liên bang Lưu đã đồng thành lập và đồng chủ tịch một cái đảng Cộng hòa gọi là Republican Vietnamese Caucus. Trong trường hợp này để giúp cho cộng đồng của chúng ta tranh đấu cho những cái việc mà liên quan đến cộng đồng. Yeah, please go ahead. And then, we have actually a previous administration that they tried to deport Vietnamese Americans who came here as refugees, and they actually send them back when they commit any crimes. So we have the Respect the Commitment Act calls that we try to not to send them back to Vietnam because all the Vietnamese Americans came here to the United States for freedom. You cannot send them back to Vietnam. It's a death sentence, and you know what Vietnamese government is going to do. Yes. So actually Congressman Lưu and I introduced the bill together to stop it. So it's a Respect the Commitment Act. Yeah. Và dân biểu liên bang Michelle Steele cho biết là năm ngoái thì bà cùng với dân biểu liên bang Lưu cả hai cùng đưa ra một cái dự luật, trong đó ngăn chặn cái việc mà trục xuất những người Việt tị nạn về lại Việt Nam. Cái chính quyền trước đó thì những người nào Việt Nam nào người tị nạn kể cả người tị nạn mà có phạm tội thì mà chưa có quốc tịch Hoa Kỳ sẽ bị trục xuất trở lại Việt Nam. Tuy nhiên đối với bà Michelle Steele cũng như ông Lưu thì cái việc này là một hình thức giống như một hình thức tử hình. Những người Việt tị nạn đó khi họ bị đẩy họ trở về Việt Nam. Chính vì vậy bà và ông Lưu đã đưa ra một cái dự luật để mà ngăn chặn cái việc này xảy ra và không có trục xuất họ nữa. Yes, please. So next one is actually Speak Act, because I'm a first generation Korean American. I speak Korean as my first and Japanese as my second. Yes. And English is my third. Yes. And then a lot of first generations, when they go to the hospitals, they don't understand those publications, and they cannot really understand. So all these federal government and those especially using hospitals, we passed it from Ways and Means Committee for Speak Act that you can use your own language, not just Vietnamese Americans for Vietnamese, but Spanish for Hispanics and other countries. I see. So that means, is that literature or people who work there to help translate? Actually, the publications has to be all translated in the hospital. I see. Và ngoài ra bà Michelle Steele cũng cho biết với cá nhân bà là bà cũng là một người Nam Hàn như chúng ta cũng là một người Việt, thì có những người qua đây sau này gặp rất là nhiều trở ngại trong cái vấn đề ngôn ngữ tiếng Anh. Chính vì vậy mà bà đưa ra một cái đạo luật tên là Speak Act. Đạo luật này đó đề nghị là cải thiện vấn đề tiếp cận về vấn đề ngôn ngữ, chẳng hạn khi chúng ta đến vào nhà thương thì tất cả những cái giấy tờ hoặc là vấn đề giấy tờ hoặc là sách vở hoặc là những cái guideline, tất cả mọi thứ đó,
nên có cái ngôn ngữ tiếng Việt cho chúng ta, cũng như cũng nên có ngôn ngữ của tiếng Tây Ban Nha hoặc những người những ngôn ngữ khác. Như vậy sẽ giúp cho những người có hạn chế về tiếng Anh có thể tiếp cận được những cái dịch vụ cần thiết. Yes, please. And then you know what? Next one is Vien Hon Cemetery. Yes. That in Vietnam, it's just going wild because the Vietnamese government is not really taking care of it. Yes. So we sent a letter out to Vietnamese government that you really have to keep it up because, you know, you have to remember the history. And Yes. if it was wrong, that you Yes. should not Right. repeat it. Yes, right. But at the same time, that Vietnamese government is not really taking care of it. So we are asking Vietnamese government to take care of it. And then I had a meeting with U.S. ambassador to Vietnam, Ambassador Napper. And then he said he visited that cemetery. There are about 12,000 South Vietnamese military service members are buried. So we have to keep it up. So he's promised that he's going to go there and he's going to relay the message. Yes, kính thưa quý vị, bà dân biểu liên bang Michelle Steele vừa mới cho biết là đối với bà thì một trong những vấn đề quan tâm hàng đầu đó là cái vấn đề nghĩa trang Biên Hòa. Hiện tại nghĩa trang này đang có 12.000 nghĩa trang, còn có 12.000 binh sĩ Việt Nam Cộng Hòa đang chôn cất ở đây. Hiện tại thì cái nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam, chính quyền Cộng sản Việt Nam thì không quan tâm lắm và họ muốn xóa bỏ lịch sử của người Việt Nam. Chính vì vậy mà bà cũng đã có những cái buổi nói chuyện với lại các viên chức của phía bên Đảng Cộng sản Việt Nam về vấn đề này, và bà cũng đã có viết thư và cũng nói chuyện với ông đại sứ của Hoa Kỳ tại Napper về cái việc này để mà tìm cách cải thiện điều kiện của nghĩa trang và giữ lại nghĩa trang. Thì ông đại sứ có hứa là sẽ nói chuyện cái việc này với lại chính quyền của Cộng sản Việt Nam. Yes. And the next one is actually Vietnamese government's human rights violations because it really has to stop. There are over almost like 200 political prisoners are in prison. We don't even know how they get treated. And then we see a lot of journalists too. So I sent a letter out to the White House before President Biden went to Vietnam to strengthen the trade relationship between Vietnam and the United States. We are on the upper hand, so you should have gone to actually ask for releasing all these political prisoners. But you know what? I never got the response for that. But we really have to make sure that those people have to be released. That's very important. And then I went to Thailand, and I had a meeting with Thailand Prime Minister, actually Deputy Prime Minister, because a lot of Vietnamese refugees are living in Thailand, Yes. and they were kidnapped by Vietnamese government, Yes. and they get sent back, and they get prisoned. I mean, what kind of deal is that? Yes. So I asked the Thai Deputy Prime Minister that you really have to protect all these Vietnamese refugees. Dạ vâng. Bà dân biểu liên bang Michelle Steele cho biết là trong cái chuyến một trong những quan tâm hàng đầu đó là cái vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. Theo bà được biết thì hiện tại phía bên chính quyền Việt Nam hiện đang giam giữ khoảng chừng 200 tù nhân lương tâm, những người bất đồng chính kiến và một số cái ký giả, và điều kiện của họ sống trong tù như thế nào thì không ai được biết. Bà nói là trong cái chuyến đi của Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam hồi tháng 9 vừa qua, bà có viết thư cho Tòa Bạch Ốc để nhờ Tổng thống Joe Biden can thiệp. Tuy nhiên cho tới bây giờ thì bà cũng không có được nhận được bất cứ một cái phản hồi nào về phía chính quyền Việt Nam liên quan đến cái vấn đề này, và bà muốn rằng là tất cả những người tù nhân lương tâm phải được trả tự do. Cùng lúc đó thì bà cũng đã đến Thái Lan và gặp Phó Thủ tướng Thái Lan để nói về cái vấn đề những người Việt tị nạn hiện tại đang sống ở Thái Lan không nên trục xuất những người này trở về và tránh những trường hợp và chống lại những trường hợp mà chính quyền Việt Nam đưa người qua bắt họ và đưa họ trở về Việt Nam, thì cái chuyện đó là chuyện không thể chấp nhận được, và bà đã có nói chuyện với lại Phó Thủ tướng của Thái Lan về vấn đề này. Yes. Next one is actually Vietnamese flag. Yes. Because it's yellow and red lines. Yes. That's supposed to be, official flag for the United States. So we are introducing it. We already drafted resolution and make sure the United States using that
as Vietnamese flag. Yes. Ngoài ra thì cờ vàng ba sọc đỏ cũng là một cái biểu tượng rất là quan trọng, và hiện tại đó thì bà đang đưa ra một cái dự luật, bà đang viết ra một cái dự luật trong đó kêu gọi chính phủ của Hoa Kỳ công nhận cái lá cờ này là một cái bây giờ chính thức. So may I have a question? Does it have any conflict with the current flag of the Vietnamese government right now as a Well, federal Vietnamese government? government is not really using it, but we, Vietnamese Americans, are using it in the United States for that flag. So I think it's really important for Vietnamese Okay, so the American flag is for the Vietnamese American here in the United right States. here, and then United States is officially recognizing that as a Vietnamese flag. Ok, ý thì đang muốn hỏi là cái việc mà công nhận lá cờ vàng ba sọc đỏ có bị coi như ảnh hưởng gì đến cái việc mà chính quyền liên bang đang công nhận cái chính quyền Cộng sản Việt Nam hiện tại hay không? Thì bà cho biết cái lá cờ vàng ba sọc đỏ, bà đưa ra cái dự luật để kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ công nhận lá cờ này là lá cờ chính thức của người Việt tị nạn Cộng sản sống ở tại Hoa Kỳ này. Đó là cái lý do. Vâng, trước khi trở lại buổi nói chuyện ngày hôm nay, Trường Đăng xin mời quý giả theo dõi phần thông tin thương mại của đài truyền hình SBTN. Chúng tôi sẽ trở lại buổi nói chuyện với bà dân biểu liên bang Michelle Steele của Đại học 45. Dạ vâng, vừa rồi là phần thông tin thương mại đài truyền hình SBTN. Sau đây Trường Đăng sẽ được trở lại buổi nói chuyện với bà dân biểu liên bang Hoa Kỳ Đại học 45 tại miền Nam California, Michelle Steele. So back to you again. So can you let us know what next on your agenda? You know what, actually, 2025, next year, we have previous administration actually introduced, and that Congress introduced the bill called Cut Taxes and Jobs Act. We call cut, so that is going to be expire a lot. A lot of that really helps not just Vietnamese American communities, but hardworking American people. Yes. So we try to extend that. Since I am on the 4 different committees, believe it or not, one is Ways and Means Committee. That's most important committee because 70% of all the policies in the United States have been decided by the Ways and Means Committee. Second committee is in education, and I'm on workforce and actually K-12 early education program subcommittees. And third one is Select Committee on China, CCP. So we are stand up to the Chinese Communist Party. And fourth commission, believe it or not, that I have 4. And fourth commission is Executive Commission on China. That's mostly we dealing with human rights violations. So next year is going to be very easy. I mean easy, but a lot of work. That first one is cutting taxes, and we're going to stay the way it's been cut before the COVID or during the COVID. And second thing is we really have to find out. We already published 2 reports from Select Committee on CCP that what we're going to do about China's aggression and expansion to those Indo-Pacific area, but it's not just Indo-Pacific, everywhere. And third, we have to stop human rights violations that include Vietnam too. Bà dân biểu liên bang cho biết là năm tới sẽ có rất nhiều việc phải làm và bà rất là bận rộn. Một trong cái điều quan trọng nhất là vấn đề giảm thuế và tăng việc làm. Bà cho biết rằng là bà hiện tại đang là thành viên của 4 ủy ban ở trong Hạ viện. Thứ nhất là Way and Means Community. Đây là một cái ủy ban rất là quan trọng vì 75% tất cả những cái gì mà liên quan đến cuộc sống của xã hội và điều hành của chúng ta là đến từ ủy ban này. Ủy ban thứ hai là vấn đề giáo dục, liên quan tất cả những quyết định và quyết định liên quan đến vấn đề học vấn, học đường cho đến năm lớp 12. Và kế tiếp, ủy ban thứ ba là cái vấn đề liên quan đến trường hợp của Trung Quốc. Tất cả những cái vấn đề Trung Quốc sẽ được quyết định trong ủy ban này, những liên hệ và cũng như ngoại giao của Trung Quốc. Và thứ ba là vấn đề nhân quyền của vấn đề của Trung Quốc mình giải quyết như thế nào, và nếu mà mỗi năm có những cái bản báo cáo về tình trạng vi phạm nhân quyền của Trung Quốc thì mình giải quyết ra sao. Tất cả đó 4 ủy ban. Bà nói rằng là bà hiện tại là thành viên của 4 ủy ban này và phải rất là bận rộn trong những thời gian sắp tới. Tuy nhiên điều quan trọng nhất vẫn là giảm thuế. So regarding the cut tax,
how many percent that you want to cut? Actually, you know what, we already introduced, because especially that California, that you cannot deduct that more than $10,000 for income taxes from the federal government. Yes. So we try to pass the SALT, that tax that wipe out the SALT tax, state and local taxes, but it didn't really happen. So what we did was we just added that, you know, whatever we have, that we gave little more deductions, that you can have it, whoever earns less than $400,000. I see. Bà cho biết về vấn đề thuế đó, kính thưa quý khán giả, thì hiện tại ngay tại tiểu bang California thì chúng ta không thể nào deduct để khấu trừ 10.000 đồng sau 10.000 đồng, đó là cái tối đa mình có thể khấu trừ được. Tuy nhiên bà nói hiện tại cái đó không thay đổi được. Tuy nhiên bà có thể đưa ra một cái đạo luật để mà có thể tiếp tục khấu trừ thêm trên cái 10.000 đó đối với những người mà có cái lợi tức dưới 400.000 Mỹ Kim. Thì hiện tại tất cả cái đó vẫn còn nằm trên bàn và đưa ra dưới với tư cách là một dự luật mà thôi. Yes, please go. Well, next one is China. Yes. China is the biggest threat in the world. It's not just the United States, but Indo-Pacific area, poor countries. Yes. And then how about South American countries, South America, those poor countries, or Africa? They are the one really building all infrastructures, and then when these countries cannot pay for it, they have a control over that. But they're expanded much more than that, because all of maritime tracking system that our allies like South Korea, Japan, Spain, Portugal, they're all using Chinese maritime tracking system called LawJink. So last year, my bill passed to ask all these countries not to use that and not to use Chinese system, because they're the one finding out that what kind of merchandise are going in, what kind of shipment are going through by those ships to each port. On the top of that, they know that exactly what and when our naval ships are going into our allies. I see. So we really have to stop that. On DOD and NDAA bill, that it included. So we are working with our allies, and we're going to stop using maritime tracking system Chinese owned. Is that become law now? Yes. Okay, good. That passed NDAA. So that's all the defense funds. That's right. It's included then. Yeah. Yes. Kính thưa quý vị, bà Michelle Steele cho biết mối đe dọa mà trên toàn cầu hiện nay đó không phải chỉ riêng có Hoa Kỳ, mà trên toàn thế giới và ở vùng Ấn Độ Thái Bình Dương, đó là trường hợp của Trung Quốc. Vấn đề quan trọng nhất là Trung Quốc trong thời gian vừa qua để sử dụng sức mạnh của mình bằng kinh tế và tiền bạc để mà chiêu dụ những cái quốc gia chẳng hạn như Phi Châu, những quốc gia như Nam Mỹ mượn tiền của họ, rồi cuối cùng không có đủ tiền trả nợ, thì tất cả những một số cái cơ sở thương mại hoặc là đất đai của họ sẽ bị tịch thu hoặc bán lại cho Trung Cộng. Điều quan trọng nhất đó là cái hệ thống những quốc gia chẳng hạn như là Nam Mỹ hoặc những quốc gia mà có những buôn bán thương mại bằng đường biển, thì hiện tại họ đang sử dụng một cái hệ thống của gọi là LawJink của phía bên Trung Cộng. Cái hệ thống này là hệ thống được sản xuất bởi Trung Cộng, nó cho biết tất cả tàu bè đi như thế nào, đi đâu, tới đâu, chở cái gì, tất cả cái điều đó là họ đều biết hết. Chính vì vậy đó mà bà đã đưa ra một cái đạo luật, và đạo luật này đã được để vô trong cái ngân sách gọi là quốc phòng NDAA, trong đó là ngăn cấm không cho sử dụng cái hệ thống này nữa, để cho Trung Cộng không thể biết các tàu bè buôn bán đó đi đâu và đi vào hướng nào. Và sau đó là một trong cái điều mà bà đã đạt được. So is there a replacement for that locking system? Yes, actually, United States is not even using it. But when our allies are using it, it's very dangerous. That they know exactly where our Navy ships are when they're coming in. So that's going to be stopped on DOD, Department of Defense. At the same time, we are asking our allies not to use it. So we are relaying those messages to those countries. Bà cho biết rằng là hiện tại đó là cái đạo luật này đã được thông qua rồi. Hoa Kỳ thì không sử dụng cái hệ thống này, tuy nhiên đồng minh của Hoa Kỳ hiện tại vẫn còn sử dụng hệ thống này, và phía bên Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đã thuyết phục tất cả những quốc gia này phải loại bỏ, không sử dụng những cái điều đó, để tránh ra trường hợp hải quân Hoa Kỳ hoặc là hải quân của những quốc gia đó có thể bị phía bên Trung Cộng họ biết được là đi đâu làm gì.
Please go ahead. So China is the biggest threat, but they already announced that by 2027 they're going to take over Taiwan. Yes. That's a very dangerous move. So my bill actually passed that. My bill supposed to be included in NDAA, but it's going to be the separate bill that calls Taiwan Democracy Land Lease Act. Means that what we do is that first, we're going to warn China, don't ever think about it. Second, if you attack Taiwan, that we are ready to help Taiwan. Third, we're going to supply all the war supplies to Taiwan, and we're going to protect our allies. So we really have to protect Taiwan, because you know why it's so important. Taiwan, after South Korea, Japan, Philippines, Vietnam, you know where to stop? Yes. Of course, Chinese Communist Party is going to never stop. Yes. So we really have to stop from the beginning. That's the reason. Yes. Bà Michelle Steele vừa cho biết là ngoài cái việc mà Trung Cộng là một trong những quốc gia phải nói là một đe dọa cho cái nền an ninh toàn cầu, thì mới đây thì Trung Quốc đã tuyên bố rằng năm 2027 họ sẽ coi như tấn công và thôn tính Đài Loan. Chính vì vậy đó mà bà đã đưa ra một cái đạo luật gọi là Taiwan Democracy Land Lease Act. Trong cái đạo luật này, trong cái dự luật này, phía Hoa Kỳ sẽ bảo vệ Đài Loan, sẽ cung cấp cho Đài Loan những cái vũ khí cần thiết cho Đài Loan, với mục tiêu duy nhất là một khuyến cáo là Trung Cộng đừng có tìm cách tấn công vào trong Đài Loan. Bởi vì nếu như cái chuyện Đài Loan nó xảy ra thì những quốc gia trong vùng như Việt Nam, Nam Hàn, Nhật Bản, Phi Luật Tân sẽ bị sự đe dọa và sự bành trướng của Trung Cộng tấn công. Yes. So one of the commission that the Executive Commission on China is actually we are handling human rights violations. You know what China has been doing. We love Chinese people. We want to save Chinese people. And we love Chinese Americans. But Chinese Communist Party is different. My both parents fled from North Korea from communism. Yes. So I know how it works. But you've been hearing so many awful stories that what they do to minority communities like Uyghur, Christian, Muslims, and what they do before they put these innocent people in the jail, they check your organs, and they do organ harvesting from prison, from these innocent people. Yeah. We have to stop it, right? So we see that from Chinese government, what they do, we hear it. But for Vietnamese government, we don't hear about it because it's such a closed place. Yes. So when we stop China, then you know what, Vietnamese is going to stop it. So human rights violation is one of the big deal in the whole world, these communist parties, and we really have to stop it. Yes. Bà dân biểu liên bang vừa cho biết vấn đề vi phạm nhân quyền tại Trung Cộng là một trong vấn đề rất là quan trọng mà ủy ban của bà rất là quan tâm. Bố mẹ của bà là một cái người sinh ra và lớn lên ở Bắc Hàn và đã trốn chạy khỏi cái chủ nghĩa cộng sản của Bắc Hàn, cho nên gia đình bà rất hiểu vấn đề của cộng sản. Chẳng hạn như bà nói trong trường hợp của Trung Cộng đó, thì những người mà theo đạo Hồi hoặc là đạo Thiên Chúa giáo mà bị bắt vì cái gì đó, thì trước khi cho vào tù thì họ kiểm soát thôi cái nội tạng của mình có còn tốt hay không, để khi có cần thiết thì họ sẽ lấy tất cả nội tạng đó ở trong người của những người đó để buôn bán những người khác. Cho nên vấn đề nếu cái vấn đề Việt Nam có thể đã xảy ra như vậy rồi, nhưng mà cái vấn đề là tại vì sao Việt Nam là một cái xã hội nó khép kín và không có thông tin, cho nên chúng ta không biết. Nhưng nếu mà ủy ban này ngăn chặn được cái sự kiện này của Trung Cộng thì chắc chắn sẽ ngăn chặn được cái sự kiện này của phía bên Việt Nam vi phạm vấn đề nhân quyền. Sorry that we ran out of time. Thank you very much for coming to our show. Thank you for having me today. Thank you, ma'am, and hopefully that we be able to have you back again in the near future. Thank you. Và kính thưa quý vị, vì thời gian không nhiều, một lần nữa Tần Anh xin cảm ơn quý vị của SBTN và xin cảm ơn bà dân biểu liên bang Michelle Steele.